Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 62, cuộc chiến tranh giành Mộc Nha Tinh đã trở nên vô cùng gay cấn khi ba thân vệ của Hồng xuất hiện và trợ giúp La Phong. Lúc này đây, đứng trước tình thế vây công của địch nhân, La Phong cùng ba thân vệ đang ngay lập tức tìm đường để chạy thoát. Và rất nhanh, lấy Mộc Nha Tinh làm mồi nhử, La Phong cùng ba thân vệ nhân cơ hội đó đã liền chạy trốn khỏi sự truy đuổi của địch nhân. Tới cuối cùng, nhờ sự khéo léo của Băng Sơn, ở bên phía Cực Hạn Vũ Quán, mọi người cũng lấy được một viên Mộc Nha Tinh. Tuy vậy, cái tên đệ tam nguyên lão kia làm sao mà bỏ qua được chứ? Ngay khi Băng Sơn rời đi, hắn ta cũng liền đuổi theo anh ấy. Và ngay sau đó, một cuộc chiến lạnh lẽo giữa hai người nổ ra. Trong không trung, từng đợt công kích cũng liên tục được Mo Henderson phóng ra. Hiển nhiên, hắn ta đang vô cùng phẫn nộ. Còn Băng Sơn, ngay khi anh ấy quay trở lại phản đòn và công kích tên kia, hắn ta đã liền bắt được kiếm của anh ấy. Ngay sau đó, tên kia cũng liền đóng băng vũ khí của anh ấy. Có thể nói, cuộc chiến lúc này cũng đã có chênh lệch đôi chút, Băng Sơn đã có dấu hiệu thua thiệt. Còn ở phía xa xa, La Phong rất nhanh cũng đã đi hỗ trợ cho Yêu Nhiêu. Và ngay sau đó, một cuộc chiến 1 với 1 giữa La Phong và đệ tướng Nguyên Lão đã nổ ra. Có thể nói, cuộc chiến rất tinh thần niệm sư quả là khó lường. Ở bên cạnh, trong khi hai người kia giao chiến, Yêu Nhiêu cùng Fares nghị sĩ cũng lao vào nhau tấn công hết sức ác liệt. Cũng trong lúc đó, ở một nơi xa, người dễ thở nhất có lẽ chính là Dã Thú. Rất nhanh, anh ấy đã khiến đám người châu Âu đang đuổi theo mình phải kiệt sức. Tuy vậy, cuộc chiến rất nhanh đã có sự thay đổi, trong khi Yêu Nhiêu cùng với Fares nghị sĩ đang chiến đấu. Ở phía xa, người của nước Ấn vẫn đang theo dõi bọn họ rất sát sao. Và ngay khi Fares nghị sĩ sơ hở, người của nước Ấn đã ngay lập tức lao tới và tấn công cô ta để trả thù. Cũng bởi vậy, một cuộc chiến giữa hai người nổ ra. Trong không trung, từng luồng ánh sáng đỏ rực tỏa ra, làm nơi đây trở nên rất nóng. Cuối cùng, sau một hồi giao chiến, Fares nghị sĩ đã bị người tới từ nước Ấn dồn ép đến đường cùng, thân thể của cô ta đập mạnh xuống mặt đất. Lúc này, cô ta chỉ có thể có một kết cục, đó chỉ có thể là bỏ mạng mà thôi. Không biết rằng cô ta sẽ làm cách nào để trốn thoát. Còn Yêu Nhiêu, khi trước, nhân lúc Fares đang chiến đấu với sứ giả nước Ấn, cô ấy cũng đã liền lấy đi 2 viên Mộc Nha Tinh và mau chóng chạy thoát. Có thể nói, cuộc chiến lúc này là vô cùng hỗn loạn. Hiển nhiên, Mộc Nha Tinh vẫn là mục tiêu của tất cả mọi người. Tuy vậy, đang lúc cuộc chiến diễn ra, Hồng rất nhanh cũng đã nhận được tin tức từ thân vệ của mình. Và không lâu sau, ông ấy cũng đã đi tới trung tâm của cuộc chiến đó. Ngay lập tức, không gian xung quanh liền bị chấn động mạnh. Lúc này, thời gian như chậm lại. Trong nháy mắt, một quả cầu khổng lồ với kích thước to lớn đã lan ra toàn bộ nơi này. Giờ đây, tất cả đã đình chỉ chiến đấu. Điều này cũng bởi họ cũng biết người vừa tới là ai. Và họ cũng hiểu kết cục của trận chiến này là gì. Bởi vậy, đám người kia cũng liền tranh thủ thời gian rời đi tìm kiếm Mộc Nha Tinh ở nơi khác. Còn Hồng cùng với La Phong và 4 thân vệ của mình, ngay khi đám người kia rời đi, bọn họ liền cùng nhau trao đổi một chút về cuộc chiến vừa rồi. Quả nhiên, trong trận chiến này, màn thể hiện của La Phong đã khiến Hồng vô cùng thích thú. Cuối cùng, sau khi trao đổi một lát, Hồng cũng liền chia cho những người số Mộc Nha Tinh mà họ đạt được. Hiển nhiên lần này, thu hoạch là cực kỳ lớn. Bởi vậy, thành quả mà mỗi người đạt được cũng rất nhiều. Tiếp theo, sau khi Hồng nhắc nhở mọi người một chút, ông lại nói thêm, hiện tại, Đảo Sương gần như đã không còn Mộc Nha Tinh. Chính vì thế, nếu như ai muốn tìm thì cứ ở lại tìm, còn không thì có thể về tổng bộ. Và nghe xong lời của Hồng, mọi người cũng bắt đầu hành động. Những người ở lại đã rất nhanh đi tìm kiếm thêm Mộc Nha Tinh, còn những người đã có thu hoạch, họ cũng ngay lập tức trở về. Còn La Phong, sau cuộc chiến vừa rồi, anh ấy cũng lập tức lượn một vòng, sau đó tìm cho mình một chỗ nghỉ ngơi an toàn. Tuy vậy, ở nơi La Phong nghỉ ngơi, có một chuyện đã xảy ra làm La Phong phải cảm thấy sợ hãi. Đến đây tôi cũng hết tập 63 Thôn Phệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.